Trăng máu treo trên đỉnh phù vân, rọi xuống một tàn tích đã ngủ yên nghìn năm, nay bỗng rùng mình thức giấc trong cơn thịnh nộ. Thanh Minh, kẻ đại diện cho giáo điều nghiệt ngã, đã không còn đường lùi. Hồn ma bóng quế, hôm nay tận số. Từng lá bùa vàng rực kim quang lao đi như những mũi tên tử thần, xé toạc màn sương mù đặc quánh. Đối diện hắn, Ngọc Huyền lơ lửng giữa hư không, đôi tay nhợt nhạt điều khiển luồng hắc khí đen kịt như khói độc. Nàng không còn là người tình bóng ma dịu dàng, mà là một nữ vương cõi âm đang điên cuồng bảo vệ hơi ấm duy nhất của đời mình. Kẻ nào dám chạm vào cô ấy? Tiếng thét của nàng không phát ra bằng lời, mà bằng những chấn động khiến cột đá nứt vỡ. Đừng làm hại cô ấy! Nhưng giữa cơn bão phép thuật ấy, một hình bóng gầy gò đã vùng dậy từ đống đổ nát. Minh Thư, cô gái hiện đại vốn dĩ nhỏ bé, đã làm một việc điên rồ nhất thế gian, dùng xương thịt phàm trần để chắn cho một bóng ma. Khi luồng ánh sáng hủy diệt lao tới, Ngọc Huyền đã xoay mình, dùng tấm lưng lụa trắng hứng trọn bão dông. Một vụ nổ chấn động đất trời, khói đen cuộn lấy vàng son, và trong tâm bão ấy, máu của linh hồn đã đổ. Những giọt máu đỏ thẫm nhỏ xuống má Minh Thư, đánh dấu một khế ước đau đớn vừa được tái sinh. Đừng tan biến! Khói bụi tan dần, chỉ còn lại tiếng thở dốc và sự im lặng rợn người. Ngọc Huyền ngục trong lòng Minh Thư, tà áo trắng hoen ú bụi trần và vương đầy máu ma mị. Đừng, làm ơn đừng tan biến! Tiếng khóc của Minh Thư xé lòng hơn cả tiếng nổ vừa rồi. Giọt máu đỏ thẫm trên má cô không trôi đi, mà bắt đầu thẩm thấu, rực sáng thành một ấn ký hoa sen cổ xưa. Cái lạnh của cõi âm và cái nóng của tình yêu giao thoa, đánh thức một quyền năng đã ngủ vùi nghìn năm trong dòng máu tố gia. Kẻ sống và kẻ chết không thể chung đường. Ông không phải đạo sĩ, ông là kẻ sát nhân. Thần khí của vương tộc, không thể nào! Thanh Minh kinh hãi lùi bước. Hắn thấy gì qua cặp kính rạn nứt? Hắn thấy một cô gái hiện đại đang lơ lửng giữa hư không, bao quanh bởi luồng lục quang xanh biếc như ngọc bảo. Chiếc trầm ngọc bích trên tóc Minh Thư nứt toác, phát ra hào quang vương giả, đánh bật mọi xiềng xích của đạo giáo.
Đây không còn là Minh Thư tội nghiệp nữa. Thần thái ấy, ánh mắt sắc lẹm ấy là Tố Lan, người bảo hộ vương tộc của tiền kiếp đã trở về. Hơi ấm này là người sao? Ta sẽ không để hắn bắt nặng. Mỗi bước chân cô bước tới, cỏ xanh mọc lên từ kẽ đá chết chóc, xua tan hắc khí, nuốt chửng kim quang. Một sức mạnh bảo hộ tuyệt đối, một tình yêu vượt ra ngoài lẽ thường của trời đất. Thanh minh gục ngã, máu khóe môi và sự kiêu ngạo tan thành tro bụi. Tố Lan là người thật rồi. Cô bảo vệ nó, nhưng nó sẽ lấy mạng cô khi trăng tròn. Dù là ai, tôi cũng sẽ bảo vệ người này. Lục quang tắt dần, Minh Thư loạng choạng ngã vào vòng tay Ngọc Huyền. Ngọc Huyền ôm chặt lấy nàng dưới gốc cây cổ thụ già nua, đôi mắt ma mị ngập tràn nước mắt rực sáng. Cảm ơn người vì đã lại chọn ta. Lời thì thầm ấy rung động cả sương đêm. Trong cơn mê man kiệt sức, Minh Thư mấp máy đôi môi, thốt ra Dù một là cái nghìn tên năm mà cô sau, chưa từng biết ở kiếp này. Khế ước vẫn Huyền không Nhi. đổi. Cái tên ấy chính là chìa khóa mở ra cánh cửa ký ức đau thương. Ngọc Huyền bàng hoàng, hạnh phúc đến tận cùng, nhưng cũng lo sợ đến tột cùng, vì ánh trăng ngoài kia đang tròn dần và lời cảnh báo cuối cùng của kẻ săn lùng vẫn còn vang vọng.